cho cứ giờ tới này cứ chín giấy chỉ phun trái nước bê tới này chỉ bút cho bố tao bao nó này bút cho cứ giấy nữ lúc bê ta để phun trái này ta tôi cho cái chai mình sắp bút cho cỡ xem nó nữa ok mình sẽ luôn nhà là họ nữa cho bé một cỡ trong sát trong bờ rồi món đó thì mà bé cỡ tao giả ha trong sát trong bờ luôn ít cho kín chế ok tôi cho bé một cỡ của nó mấy cái của nhẹ này có bằng khai bé nè. And now I morally have been commended by the Holy Spirit to explain more, even though in the fullness, the spirit world, which I have mentioned in the vision of the brother of Yared. Then no nhớ được trong gì nữa, thì nên ta cái ta xin nó cũng do morally ya ít tu tí nhớ ta thấu bây giờ bu có nhiều công bố ta nữa mà ta khai này muốn cho nó cho là một khai mà cũng tao tu văn chụp đi tao khai cho cụ luôn khai khai tu lu và khai khai và bốn đông nhớ cho sang chụp đi từ cụ tao hạ chun tao tu cứ tu ni phải tu ti lao nó tu cứ hồ Yare nó nó tu yên tông. And the brother of Yare did truly witness all these things. Yea, even all the working of the spirit world. Mà tu Yare tu ti lao nó nó tao mong của cô dạng nói với một chúng ta mà cô dạng tờ sang chụp lì ở cô dạng câu lử nhớ đồ sang chụp lì. Nevertheless, these things were made known unto me long before I used the interpreter to read the words of the brother of Yared. Chỉ ta nên đạo sư thôi già nó tu khá cho cụ bao đến thế lo một lần ôn thế cứ thầu cụ sĩ ít tu tốt này xài cho lù đỡ già rệt tu ti lao hoàn toàn nó già rệt nó giờ bị cho giờ công già rệt nó giờ bị cho giờ công anh đang cho sinh tử nữa ok. Yeah, and these things were made known unto me by the power of the Spirit, who is Jehovah of the spirit world. Mà thôi dạng nó do tu văn chữ bì, cũng một hình lưu cần cầu, do bên lên sự Jehovah, ông mua lo mong khai chữ tu cụ. Or in other words, its leader. Giờ tụi thôi cho giờ tụi thôi cho. And my father also knew of the working of the spirit world, of which I have made mention. Mà cụ sĩ là những tàu bao tu cho tên nụ của nhau thầu sắc con chụp lì hát tàu hạ cho cụ lợi. Nevertheless, he was commanded not to write the things that he knew concerning it. And the things that he knew were the same thing that I know. And also the same thing that have been written by the brother of Yared. Chỉ tàn giáo sư nữ tàu hạ trúc cụ của đi thăm mua sầu thôi giả nó vì ta nữ tu bao lợi ha nói rằng ha cho chị số này. And the thing that he knew were the same thing that I have known. Mà dạng cứ nữ bao lợi cũng như giống ý dạng cái dạng cứ bao ha. And also the thing that have been written by
the brother of Jared. Ha thô giảng cứ Jared tụ tí lầu một số trả và cũng giống ý giảng ngày bê. And this thing have been withheld from the world because of the wickedness and unbelief of the children of men. Mà thôi giảng nó tao mô từ sợ lúc chẳng được tên là một lời vì chỗ khó tu kế phê ha tôn này tu kế ô phê ô cả ha tu kế cứ bộ chính một kiến trình. Behold, these things have been reserved for the faithful who have for a long time sought to understand the working of the spirit realm and the mystery of Jehovah that pertain unto it. Cho lấy sai thôi giả nó mà tôi muốn khởi chi cha tôi cho tôi này cứ mua kiến trình cho cứ mua tu chân tràn đến để lâu lời phố sáng bao sáng phủ phố sáng cỡ bao dù sang chụp lì xe nữ cho kế giải bù đó lên gì mua nhau thủ rồi này cha ngày bao and many have believed that there existed a spirit realm that cannot be seen with mortal eyes. Mà mua trong linh yên công chơi là hả ta yên như chủ mua sang chụp lì cứ do tối nay lúc họ mua phụ chỉ tàu. Nevertheless, they do not understand this realm, nor do they understand its operation and its government. Chỉ tan đỡ sư cô yên chỉ tàu nhớ cho sang chụp lì cô yên chỉ tàu hả ta lúc kế chữ cán nhớ cho sang chụp lì đỡ rồi này chẳng lẽ ngày chỉ. Behold, after the Father had created the world on which He will allow His children to be tried and tested and prove to themselves what degree of happiness best suited their individual needs and desire of happiness. Mà cho lấy sai tỏ khác cứ lên tí tao chỉ lung bla tê cứ ở mua chỗ nữ nếu cho chạy nữ cho mình cho là mong nhỏ mà nếu mua bố xỉ của bố lu ô thì khai được bố tục kinh hả ta chế bố yo tại yo chú kế rong xa chú kế càng xa và cứ rong trong lời rồi bố ý lấy ý tù giờ lấy chàng. Yea, after He had created this world, He confined all of His children to this world, and giveth a commandment unto them that they shall remain therein until He finish His work, His glory, and that prepare the mansion where each shall dwell upon according to each of their desired happiness. Do tỏ cán cư nữ chỉ tao lung blat tên nào lại cư nữ yếu môn này chơi mình nhổ nụ nhau cho hú lung blat tên đời tan thọ mà tao mua nữ trong cái chạy cho lô chè cho chủ bố để của bố chủ nhau cho hòn đời mong chú thọ cư nữ tê tê nụ đá tàng mà nếu nữ hữu dinh ha lại tàu vang thôi dạ ha tàu vang đi lưu chế cứ lưu hành rồi đi lấy ít tù tàu mồ nho trở lên cứ bố chú kế rong xa cứ bốn chờ phải trầu. Therefore all spirit are confined to the hemisphere of the world
in which they live. And they cannot exist outside of the boundary that the Father has set according to the law of nature to govern the boundary of all the planet and that are capable of producing and sustaining life. Cho nên tớ đang cho tụi chụp lì, yếu chủ tàu nhỏ, nó hú, luôn là tí, cứ lên tí chuyện tờ. Bố chủ nhỏ chủ hú cầu sư, mà bố chỉ mua, bố yếu chỉ mua bệnh sự, lang tụi cha chán tớ tờ mong trô sang đầu. Lấy đi chỉ tàu tinh, hàng cầu lục chỉ cha cho nên dung lù, dung cái chán cầu lục cha, tờ luôn là tí, cứ lù thái, cho cha chán tờ luôn là tí tờ. Bố cái lúc là tên tớ mua bệnh sử chỉ tên công tên lỗi nhà ta lúc là tên bà chỉ tông là tên chẳng bao nửa lúc là tên nó nửa mua tên phố tên chùa tên công tên lỗi cho lỗi dù bê dù xả dù bê chẳng có thể bê sợ kia xả nhưng này nó bê nhau lúc là tên nó mà lên chỉ lúc là tên bê nhau nửa khóc không nửa cho nửa lúc nửa yên tớ tớ trồng bê thái bê ổn chỉ có bê tớ mà nó sang đầu lúc là tên nó chụp bút bên nhau lúc vàng à, đâu phải bên nhau lúc vàng, bà chỉ tao thì bà không bên nhau nó, bà chỉ sao nhà bé, bà chỉ tao tao mà nó sang đầu, làm chỉ tao nó tự chả nữa nè, bây giờ, and within this boundary, the spirits interact with the spirit of those that are confined to a body of flesh and bone during the days of their probation. Mà nhỏ cho hú lúc họ chặt chán tờ mà chọn chụp liền tờ cô tờ lô mông dù chọn chụp liền cứ nhỏ rồi sang cả tờ cứ mua tờ lúc sợ cứ lên tí mua bút cho rồi nhỏ cho lúc là tên nó rồi trâu cái xì xa tại tao ta lên tí chỉ tao sẽ số tụ văn chụp liền nhỏ hồi nữa tết trang chụp liền但是红不拉电脑，别人因为讲出不了，不得要别哪那别叫到那样不电脑。但是要是上出不了，别摸别一顿出不了，要是上出不了，也叫出不了到路毛主别叫别卡别上个到哈呢，哎，我主别是他，叫别卡别哈，你是讲把我别路里红不拉电脑，可以。And it came to pass that after the Father had presented Jehovah to be our leader, or in other words, our Father in this part of his kingdom, he returned once again to his own planet, where we as his children. Mà nếu cứ một tá trở lại cứ tỏ kháng lên gì, tàu mua Jehovah đang ôn tụ thọ cho lỡ, or in other words, cái lên gì, nhớ rồi lúc tết thở bảo tu, mà nếu cho cá, rồi một trong lúc là gì, rồi hồ lúc là gì nó, bây giờ bé cho mình nhỏ tao, cho mình nhỏ, thì lúc là gì, as we, his children were created. Or cho cá một chút sau tết cho con tu, lúc tết chờ cứ tao chỉ bây giờ mình tìm nhỏ nó mong lợi, chẳng chụp lì. And the Father gave a commandment unto Jehovah that only he would be allowed to leave the confines of the boundary that was set to govern the world that the Father had created. Mà lấy gì tao mua xong cái trái gọi là cho thuê rồi Jehovah. Mà nếu y lên cầu sư thay từ tao tại từ cái cho trái cứ tao lưu chả nhớ trong lúc plate cứ lên thì tao chỉ là sự sang chụp liền nữa. That were set to govern the world that the Father has created. We are thay tao ta Jehovah. Nói chỉ lên tí cho Jehovah, giờ chỉ số thế nào, okay?
để cho nó lu tờ lu mông ít là sao tờ tao tờ lu sang chụp luôn bắt tết rồi sang chụp liền tờ lu mông rồi sang cả tờ là nó xứ but only at the appointed time according to the commandment which the Father had given unto him. Mà ta chỉ mà nên chú ý lúc trong đó là cứ lúc sau cứ linh gì chú luôn có chơi cha thì tao muốn cho tụi nó lợi xứ cái chỗ. And in this way, Jehovah became our emissary between the world in which we live and the kingdom of the Father. Thì Jehovah thay sao lu ô tô cứ sợ chế nhân đôn trang đó luôn bật đi cứ bên nhau nó ha lúc tết cho con tu cứ bên lên tí chỉ cái cậu. And Jehovah was the leader of the spirit world after the Father have left this part of his kingdom. Mà Jehovah giờ tụ thơ cho tờ cho văn Jubilee và nhớ cho sang Jubilee tỏ các cái linh gì tao tờ bố lu để cho con tu luôn một lời. He having all the power that was given unto him by the Father. Mà nên tao chạy tan thọ lúc hư dinh hư linh gì một cho trộn nữ để cậu y. And it came to pass that Machiel went down and passed through the day of his probation and died. Cho nên tới Machiel thale tàu lù mông dù lù mông ha nữ sa tàu tô mông lợ tàu lê cứ lúc sẽ hở cứ nữ tỉnh chơi cha. Yea, even so, he returned once again to the world of spirits from whence he came. Chỉ cho đến tới nữ cũ rồi các môn tu hữu sang chụp lì lu bla tê cứ lên gì chỉ nữ tạo lù mông. Để sẽ tạo ta lên gì mua nữ lu tung trò chạy rồi giờ hậu số thì giờ hậu số sẽ tạo lù mông trong lúc bắt tê lâu lợi. Ní ít là sao lù tông bắt tê chị Machiel rồi Machiel chị cũng nhảy mông mà bố ta Machiel do Adam nữa Adam tụ khí thì nên nhớ rồi sang chụp lì cũng nhảy một chỗ tỏ ít trong rồi Machiel do Adam nữa Adam do tụ cứ mông nên nhớ rồi sang chụp lì chứ càng chân chụp lì rồi sang chụp lì. Thì ta sẽ hiện thầu Adam to rồi chứ Adam tụ chụp lì nó rồi cam rồi sang chụp lì rồi nên thầu nó to rồi mà đấy. Thì sợ cha sợ cam rồi cam rồi sang chụp lì rồi. Cái tay nó hay đấy giờ từ từ chứ mà chị eo là của Adam nó lọ. Yeah. Giờ là hỏi mà không nó cũng sai buộc cha này calendar nữa thì ở bên nó bây giờ cha bên mà có số có số khăn đó đây có hả ta. And Machiel ruled at the right hand of Jehovah and reigned in his stead when the time came for Jehovah to pass through the days of his probation. Giờ đến đó lúc sẽ hở cứ Jehovah, từ lúc chơi nhiều cứ Jehovah, yếu tàu lù mông, nhớ cho hồ nữ nu cứ hồ lùm bát tê hàng tờ nó, để Machiel giờ tụ cứ mông, sợ chế, chữ càng, rồi sang chụp lì, nhớ sợ được khỏi sợ chế, nhớ được khỏi chơi rồi mà, thầu cứ lên gì, long chế lỗ giờ họ số lỡ, ngày lùm bát tê lỡ, để lúc cho kế sĩ sang bát tê lỡ, để Machiel giờ tụ cứ sợ chế nhớ rồi sang chụp lì, thế cho chụp lì rồi sang chụp lì, nhiều tụi này cho bố nè, để cậu biết. And when Yehoshua was among his disciples at Jerusalem, yea, even when he was among the children of Lehi on his continent, he taught them after he was gone from among them. He would send the Holy Spirit unto them to direct and guide them. Mà thầu cứ Yehoshua dù nữ cho chứ tỷ nhau hữu luôn trong Jerusalem. Do thầu cứ nữ để nhau dù
他你只要路这边有厉害，要是胡路得头，大了，也叫厉害，厉害就叫比有事有性质，要是得这边干了呢。And he taught them, 你到卡，你到教卡布，到哪个呢？到的不蒙了。mà người ta có hạt u yo sang u van chụp lịch cứ lâu hú lùn trù mê nho lùn cho mê lùn khả mê cho mê kí vậy tôi có xem nó tôi đại là nhiều chân à trong cổ plong cái trâu này chưa nhiều chân à trong cổ chi này chưa số cho tụi bạn chụp lịch lùn trù mê này đấy cái cổ plong hạt for behold after the resurrection of Yahushua he could no longer reside in this world without being beheld by the mortal eye. Một gia lý sai, tỏ căn cứ chiếu xua, tỏ gia sở đặc căn một lời. Nữ, nhớ chỉ tỏ hổ lưu là tên một lời. Lúc khó, tôi là lúc khó mua yếu, đừng cả tớ chỉ phụ nữ lời nè. Having received his eternal body, of flesh and bone like unto the Father. Mà nữ, tao tài, lưu chế, cả tờ hai mô bó thang, cho những có liên tỷ, mong ta, ý sĩ nên lệ. Như lên đó, liên tỷ tôi mua chuyện cả lại tờ, hai bó thang, rồi giờ hô số. Cô nữ mua chuyện cả tờ nó xong mà ta ý sĩ nên lệ, chứ cảm thấy ý sĩ xong, nên nó biết tôi cởi, cho nó sẽ luôn vào hồ, và nó cũng cha vậy. For behold, when Yahushua presented himself once again to his disciple at Jerusalem after his resurrection, mà cho lấy say, mà Yahushua tỏ căn nữ sở cha sở tỏ căn lù mong lợi, nữ tao lù mua nữ tục kinh, khá trừ trô nữ cho thư tỷ, trô bố phụ y ràng gì. And then again to the Nephite and the Lamanites who were gathered in the land of bountiful. Mà nếu cho các một chữ cho Nephite ha cho Lamanite nó giờ biết cho phụ công yêu công cứ nhớ trụ thả ăn cứ giờ mua nó mua hậu nó chỉ thảo giờ thả ăn là mình cả tên nó. And they did see him descend and ascend up unto the sky. Mà bố phụ khôn chỗ nữ ghê lù ha gì cho các một chỗ sống đủ nhớ sự sống đủ rồi nè bố phụ khôn chỗ nữa bây giờ bố khôn công. And in this resurrected state he could not enter again into the spirit world as he had before, but was given power to leave the boundary of the earth according to the commandment that he received from the Father in the beginning. Mà tỏ căn cứ nữ sở cha sa cho các lòng sâu lên tạo lỡ nữ dụng căn chỉ tàu cho các một hủ luôn là tê hủ tu tổ tê sang chụp liền à rồi là cú lợi để lên chỉ tàu mua khử yên cho nữ nữ sẽ tỏi đã lu cha chẳng được là tê nó rồi lên chỉ tu lu tàu cơ cho chế bu cho nữ họ bị chỉ kinh lợi thay tỏ căn cứ cho số họ có nữ tàu công chủ sự cái tổ nữ một số sang chụp liền hủ tu tê để thầu có lên chỉ mua nữ lúc chỉ nó lồng ô mua ca mua tờ mua trong một tháng, giờ mua bắt tháng, mua ca mua tờ là bê này, nữ một số tao trong hồ trang tê nè, để nữ ba nữ chủ mua nữ cho tờ lúc đó tên nữ ít lịch sử tờ lúc đó tên nữ, rồi không nhiều được sống đủ xứ, một số tao hồ, rồi không một số tao hồ trang tê rồi, and for the small space of time in between the death of his mortal body and his resurrection, Yahushua entered once again into the spirit world and bestowed upon Matthew all the power and authority that he had received from the Father, so that Matthew could rule and reign in the spirit world. Mà nhân đó nó suy hở cứ thầu Yahushua
chú kế tổ ha tờ nhân ra được chú kế tổ bây giờ nó lúc chế chạy giờ hai đôi trăm nó chế cứng cả tờ họ cứ chỉnh chỉ tao luôn mong họ đến cho tao tổ họ lúc chỉnh chỉ tao muốn chế cả tờ ổn định cái này chú kế sợ cha sợ khăn luôn tờ mà chỉ có số tao gang người tao cho cá mong cho hồ san chụp lì mà người tao mong mua lúc hữu dinh hát cho trai tụ tỷ chữ mà kỳ eo đó của nữ chữ cảng hát cho chụp lì cho được san chụp lì nhưng thay tao ta lúc sợ có số có lùi dù cho tôi ô tô này cho lúc là tên nó tên nữ chỉ tao mua cả tờ anh này chỉ tao tổ tên nữ cho cá một chỗ hồ san chụp lì nếu mà mua nữa hữu dinh tờ cho tụ tỷ chữ mà kỳ eo của nữ mà cho này cho chụp lì rồi sang chụp lì ha chữ cảng phố lúc sợ cứ lùi nhau trong ba tên này nên mà tổ thêm cái tên ba tên khó để mà kiểu như tụ chữ như tụ cứ chữ cảng cho chụp lì rồi sang chụp lì đây có sao and now this is the mystery that had not been revealed except unto those who have been faithful and received the knowledge of Jehovah by way of the Spirit of Jehovah. Mà ta chỉ nó, họ cứ muốn giải bù cha nó, ta lấy chỉ tao mua ha chữ, tôi lên từ lệ, tôi cho cứ mua chú kiến trình, ta tao giải chú kiến bao, luôn đó lên gì, giờ luôn đó tôi vẫn chụp lì, lên gì họ bảo tôi vẫn chụp lì, hay tao ta, cho tôi này cứ mua chú mua kiến trình. Thì từ lúc nào bao mong giải bù cha thì khá được bố bao tại cho tôi này Israel là lo cả là giờ bố chỉ mua cho kiến trình thì lấy gì chỉ bố từ lúc nó khá chịu được bố bố mà nếu cho khá chịu được cho cứ mua cho kiến trình kiểu số lượng về hai cha cho lấy gì hả chứ for behold Michael is the other member of the Godhead yea even the Holy Spirit mà cho nên sai nữa mà kỳ eo do ít tụ thơ tờ lu tờ linh sĩ lu hậu bầu tờ cho thơ cho do anh nữa do tụ văn chỉ bị cụ lâu hủ vườn cầu anh nữa đây câu gì ta and when Yehoshua entered the spirit world after his mortal death he gathered all of those who would rise with him. Mà tao khăn cứ cho số, tu kế tổ, tao sang cả tao nó là, nếu tao càng vào trong hồ sang chụp lì, hút lắm tê, mà tao mong, cho ra tao nó chọn chụp lì, cứ yo, nếu một trang bút sợi đồ nữ cho ăn luôn. Even immediately after his resurrection, mà thanh thì thanh đây tao khăn cứ nữ, sợi cha sao có tao cho ăn luôn, nữ trang bút cho ăn sợi cho ăn luôn đồ nữ ok. He being the first fruit of the resurrection. Mà nếu do, nếu rong lấy cái do, có thơ phổ không lùng, cứ sợ, cha sợ là tôi chắc không. Tại tao chủ số giờ tôi thơ tụ cứ, nếu tôi chữ, nếu sợ cha sợ chắc không mong. Vậy rong lấy cứ, bê, để không thể lòng ấy bê, mong cho tao bê, là gì tao bất cứ, để bê xài lúc cứ rong champ lờ. Cái một phi cho bên lên gì, cái thầu chữa số, lô tô là tên nói chuyện nữa, sau họ tôi cho các lô nhiều chủ môn tôi khen, vậy tôi tôi hình cha là, rồi các một phi cho lên gì họ bảo ta nhiều tôi cứ thâu phở không lô, giờ là một lời bây giờ niệm là thế, khen bây giờ là thế lúc thọ nó nè, thế bây giờ lại kỹ á, nhiều tôi cứ sợ lô mong, tôi khen phi cho lên gì, and these were the soul of the righteous who have lived immortality and chosen for themselves to obey the law of the gospel as it had been taught to them by the Father. Mà cho cứ sợ cha xa nó luôn mong lại chọn chụp lì cứ thầu bố chỉ có nên nhỏ em mong các mong sợ ná em bốn giang gì em bố tàu sai luôn mong cứ lấy chỉ tàu chữ sai bố luôn mong Jane còn nữ ha
nâu nó chú lục khô lục ha không cái chạy chú lục cái chạy mà nó khác cho bây giờ bu công dụng công cứ tả thấu bu nhỏ bây tao mua có tao mua củ tao hiểu bé nào mà bu tổ mua ổn định lại chỉ thầu chiếu số tổ thầu cứ chiếu số luôn thấy bây giờ mình là tới lúc sau chỉ tổ mua chỉ một thứ bây giờ chú bình đặt lăng tế trang bu sợi giá sợi khăn luôn mà dù lên thì nhỏ ok để có chỗ and these were ready for the degree of glory in the kingdom of the Father mà cho nó cho cứ phô tông ban si yếu là một tài lu cứ yên kinh tra a nhớ được lên gì lúc tết chờ còn đủ and who after their resurrection went unto the Father in his kingdom to await the time when the worlds would be prepared that pertain to each of their degree of glory mà cho nói cho cứ bố tôi tỏ căn cứ bố sợ cha sợ căn là một lời bố mong đồ lên tí nho tỏ lúc tết còn tôi đợi mà bố một nho sau tỏ dù lúc sợ cứ lên tí tỉnh chia cha rồi luôn bật tên nó tôi đồn ban chia cha rồi bố trở lên tí rồi trở lên bố bố lúc hủy hình cứ lên tí mua bố bố rồi nè tao thọ bố sợ cho anh một lối gì bố nhau đồ sang chục tỷ đô lên gì nhau ok chúng nó cứ lên gì ba luôn lại tên nó đá lỡ vậy lên gì cho bố được anh đủ bên nhau ok không bao tên nó lên gì ba đồ bố rồi giờ tao sẽ lúc hướng dẫn kinh trang and they reside with the Father to this day mà bố yên đồ lên gì nhau lụt xuống nam luôn nữa nè nó giờ tu Yaret nó tu ti lâu nó một phụ nó sang chục lì nên chỉ cho nó một sai được sang chục lì đây nên có but Michael would not take upon himself a resurrected body but was called to chosen to rule and reign in the spirit world as the Holy Spirit until the will of the Father is the Father concerning his children that belong to this part of his kingdom is finished. Ma tashi maki el nu yochi tại yo lu chế bo nu yochi sợ gia sa hồ họ tổ chức ăn luôn mà nu yo chủ giờ tôi cứ chia sẻ là chứ càng nhớ được sang chụp lì giờ tôi vẫn chụp lì cứ lâu cường cầu một chủ thầu lên gì để lên lũ ta hà chủ nó lên gì cho mình tới mình nhổ cứ nhớ trụ hồ lu để chờ ông đâu đó sang cứ lại tên nó có ta cho chỗ thay tao ta mà kêu yo chủ nhớ hồ sang chụp lì đó chứ càng giờ tôi này sang chụp lì đó một cổ chủ nu cứ lên gì họ bảo để lên lũ ta giờ thầu cứ chiếu số lấy gì họ cho chỗ số lụt thứ bây giờ trên không biết tên nó để cho bây giờ các mình chọn trên nhau sáu đủ cái mảng lê họ cứ chỗ số bằng lúc biết tên nó ta lô cái này mà cho chọn trên cho các mình nhau lúc biết tên nó cái thằng tao mà kêu mà lấy mua lúc tiền cả bắt đầu cái lên chỉ số cái正chế dạ chỉ bảo lên nó chỉ biết đau hiểu ta chỉ biết cái này nó gì à